Thành thật mà nói là team khuyến nghị bạn hãy chơi game nhiều hơn, nhưng mà chọn game mà chơi. Hey guys, let me tell you, bí mật của team để có thể kỷ luật học tiếng Anh 12 giờ một ngày, trở dạng đại học và học thạc sĩ từ năm 2 đại học, đó là đúc kết 100 năm của tâm lý học hành vi, là lý trí thất bại. Bạn có đang trong cái vòng luẩn quẩn này, cuối ngày bạn ý chí thì cạn kiệt nên là chán lướt điện thoại xíu, lướt xíu xong thì lướt nhiều luôn và ngủ trễ. Ngủ dậy trễ thì lại uể oải và không muốn làm gì, tới giữa gần trưa rồi mới làm sương sương và không có nhiều kết quả. Nên là không có nhiều kết quả thì không có dopamine thành tựu, mà không có thành tựu dopamine rồi thì cuối ngày là chán buồn của tủi thân tự ti và bắt đầu cầm điện thoại lướt và ngủ trễ, và một vòng lặp nó cứ lặp lại như vậy. Nếu bạn muốn thay đổi vòng lặp này trong vòng một tuần thì hãy xem kỹ cái video này. Team sẽ chia sẻ cho bạn chi tiết 3 chiến lược đơn giản nhưng cực kỳ hiệu quả để bạn có thể hình thành được 3 thói quen quan trọng nhất trong năm 2024 này, cũng như là cách bỏ đi 3 cái thói quen xấu nhất mà nó đang âm thầm hủy hoại cái tuổi trẻ của bạn. Ok, bắt đầu nha. Đầu tiên là game hóa. Nào, khai thật đi, hồi nhỏ bạn nghiện game gì? Liên minh huyền thoại, phù vườn trên mây, hay là nhảy audition, hay là đua xe zing? Không gì phải giấu cả, ai cũng vậy thôi. Bởi vì não thích chơi game mà. Là một đứa nghiện game từ nhỏ. Team nhớ là hồi lớp 8 là Team đi học về một cái buổi sáng về là mở máy tính bật lên cái game Warcraft của Team ngay. Còn đó là cái màn Dota, Team còn tham gia đánh giải nữa cơ. Thì sau này Team mới ngộ ra một điều rằng là đằng sau những cái game khét tiếng của Blizzard như là Dota, Starcraft và Diablo ngoài những cái game developer thì còn hàng trăm nhà tâm lý học đằng sau nữa. Những người mà thiết kế cho bạn nghiện cái game đó, viết rồi nó thành một cái nhánh trong tâm lý học gọi là gamification, và nó được ứng dụng rất nhiều trong những ngành nghề khác như là thiết kế app, thiết kế phần mềm. Và cái khủng khiếp nhất chính là social media. Chính những cái người mà thiết kế ra phở bò và top còn không thể nào mà dừng lại cái lướt phở bò và top được. Theo cơ chế tiến hóa thì não của bạn thích ăn sổi, thích làm ngay và hưởng ngay. Cái thứ gì mà khoảng cách sự việc làm và cái não mình sẽ sướng càng ngắn thì mình càng muốn làm nó ngay và luôn. Khi mà mình lướt thì các neuron trong thần kinh nó bắt đầu thiết lập một cái kết nối, đó là vuốt bằng sướng. Mà bạn có thấy hay là bạn cứ vuốt 2 phút là từ không bạn kéo thành 2 giờ không? 9 giờ bắt đầu lướt nhẹ nhẹ rồi bạn đi ngủ. Nhưng mà lướt một hồi hay 11 giờ 12 giờ không? Vì bản chất là bạn lướt 2 phút, nhưng bạn lướt một cái tin trên TikTok hay là video thì nó phải 50 giây thôi. 2 phút là bằng 10 tới 20 cái nội dung nghiện như vậy, hay là 20 liều dopamine như vậy thì biểu sao não bạn nó không có bị liệt. Và khi liệt rồi là bạn lại muốn lướt tiếp. Đó cơ chế như vậy. Như cái triết gia cổ đại nói rằng là ta làm nô lệ cho những khoái cảm của chính mình, và thường là những khoái cảm nhất thời. Bạn hãy nhớ quy tắc cực kỳ quan trọng này, là thay vì kháng cự lại cái bản năng của bản thân thì hãy tận dụng bản năng con người loài người đó để có lợi cho mình và người khác. Hãy thiết kế game để mình bị nghiện và chọn đúng cái game tốt đẹp hướng tới mục tiêu của mình mà chơi. Đặt ra một cái mục tiêu thật lớn để khi mình nghĩ nó là mình rất là sướng đã, và bắt đầu mình chia nhỏ nó ra thành những cái mức, cái cột mốc, cái level từng bước nhỏ hơn để mình dễ hoàn thành nó và mình cảm giác được cái sự tiến triển. Bởi vì progress, cái sự tiến triển làm cho mình cảm thấy sướng và hạnh phúc, cá dẫn mình tới hành động. Và cái vòng lặp nó sẽ liên tục như vậy, làm cho mình cảm thấy muốn hành động hơn, và cái quán tính hành động nó sẽ giúp cho mình giữ được cái kỷ luật và cái hành vi thói quen tốt hơn. Và hãy nhớ này, cái gì cũng có thể trở thành một cái game của bạn hết, và luôn có những cái mức, cái level, cái step cho bạn. Game học tiếng Anh là số từ vựng, ví dụ game chạy marathon là số km, game đại học là GPA, game đi làm là lương tháng, là mọi thứ bạn có thể game hóa được. Và nhớ rằng một điều, lại thiết kế đó, quy tắc để thiết kế game đó là feedback loops càng ngắn thì mình càng dễ bị nghiện. Số bước, số level, số steps, số điều cần làm, số thành quả của mình càng chia được nhỏ thì mình càng dễ muốn làm nó. Thế thì để có những cái thước đo thì mình phải có sự đo lường. Nếu mà mình không có đo lường thì làm sao mình biết được cái gì là 20-80, đúng không? Ví dụ mình đặt mục tiêu là mình chạy bộ được bao nhiêu ngày đó, thì mình hãy lấy cái journal ra, làm một cái bảng, mình viết những cái ngày mà mình đã chạy bộ và mình track, mình ghi chú, mình đo lường ở trên đó. Hoặc là mình tính toán được số từ vựng hoặc là số bài IELTS mình đã nghe chép chính tả được, thì mình có thể đo lường được số bài mình đã làm, số từ vựng mình đã học được. Mình đo thế nào không quan trọng, quan trọng là mình biết đo đúng tham số và mình lưu giữ nó để mình thấy được cái sự cải thiện của mình mỗi ngày, và qua từng công đoạn, qua từng cái bài tập, qua từng cái bước mình cần làm. Và con số ma thuật để mình đạt được một cái thói quen nào đó chính là số 5 buổi chạy bộ, 5 buổi giao tiếp với người nước ngoài, 5 video đầu tiên, 5 bài blog đầu tiên, 5 lần bắt chuyện với người lạ. Người ta thống kê rất là nhiều. Để hình thành một thói quen chúng ta cần 5 lần lặp lại thì bắt đầu nó tới một cái ngưỡng chuyển đổi, cho nên người ta hay gọi số 5 là cái số bùng phát là như vậy. Thì mình gọi nó là the small wins, những chiến thắng nhỏ ban đầu nó sẽ tạo đà quán tính chúng ta hoàn thành các bước khác tiếp theo. Cho nên là chúng ta hãy tìm những cái bước đầu tiên domino nhỏ xíu đó để chúng ta bắt đầu làm thật nhanh nó, để có được một cái chiến thắng nhỏ, một cái thành quả dù nhỏ nhưng mà phải trọn vẹn. Ví dụ bạn chạy bộ thì bạn đừng có đặt mục tiêu là mình phải chạy được 30 ngày liên tục, mỗi ngày mình chạy 5 cây. Không cần, mình chỉ cần làm đúng một việc thôi. Ngày mai tôi sẽ làm một việc, đó là tôi mang giày, tôi xuống sân và tôi đi về. That's it. Đó là một chiến thắng của bạn rồi.
phải đặt mục tiêu cực nhỏ, mong đợi cực thấp để bạn có thể hoàn thành nó. Và chỉ việc bạn hoàn thành cái việc nhỏ xíu đó thì bạn coi là một chiến thắng rồi. Còn ngày hôm sau bạn tăng lên là bạn đi bộ 2 phút, rồi đi bộ 5 phút, rồi chạy 5 phút, rồi chạy 10 phút, cứ như vậy. Nhưng cái hại set ban đầu cho mình là mang giày xuống sân và đi về, hết, không có làm gì nhiều cả. Thì nó sẽ set cho mình một cái standard rất nhỏ như vậy. Hoặc là viết journal. Ai cũng nghĩ là viết journal nó khó, nhưng mà đối với Tim thì cũng khó, bởi vì không biết viết gì. Tim cứ mở journal ra, viết ngày tháng và bắt đầu viết cái câu là hôm nay mình viết gì nhỉ, hoặc là mô tả về cái cảm xúc của mình lúc đó. Hôm nay mình mới chạy bộ về nè, hôm nay mình mấy giờ nè, ngày mấy tháng mấy nè, thì mình cứ bắt đầu viết đã. Hoặc là em bà làm một cái bài video hết này cho bạn, thì Tim bắt đầu phải là viết cái script, đúng không? Thì Tim cứ bắt đầu viết cái outline, cái tiêu đề, hoặc là những câu hỏi mà Tim tự hỏi chính mình, hoặc là có ai đó hỏi Tim, hoặc là một cái trang trộn trong blog của Tim, thì cứ viết ra câu hỏi đã, rồi viết ra cái outline đã, cứ để đó đã. Bởi vì khi mà Tim bắt đầu viết ra, cái não thì bắt đầu nó sẽ hoạt động và kích thích cái quá trình muốn viết thêm. Thì Tim bạn chắc là học cái này thì những người mà viết sách là họ nói rằng là mỗi ngày hãy viết một câu thôi cũng được, nhưng mà phải viết hàng ngày, thì kiểu vậy. Hoặc là bạn muốn giảm cân thì hãy đặt cho mình là mục tiêu là mình giảm được 1 kg đầu tiên đã. Cái khoảnh khắc giảm được 1 kg so sánh bản thân mình trước và sau là một khoảnh khắc chuyển đổi, và nó cho mình cái niềm tin và cái động lực rất lớn cho mình để mình tiếp tục mình giảm. Chiến lược số 2 đó là Parkinson. Nó dựa trên cái tâm lý học của chúng ta là sợ thua hơn là thắng. Thật lòng mà nói là Tim có một cái tật xấu từ nhỏ, đó là chơi cái gì cũng muốn thắng người ta hết. Tâm lý thắng thua rất là mạnh, kiểu như là phải cãi cho bằng được để thắng được cái game đó, dù là game nhảy dây hay là game bắn bi thôi. Nhưng mà chính cái tật xấu này đã giúp cho Tim luôn nỗ lực vươn lên trong mọi sự và nghiên cứu cái cách chiến thắng từng trò chơi. Và lên game đại học thì Tim luôn nghiên cứu cái cách để win cái game đại học. Và Tim thành thật với bạn này, hồi nhỏ Tim cũng có cái gọi là đánh độ, tức là thua là trả tiền ấy. Có thể là chơi đục bài, đục bi hay là đá bóng trả tiền kiểu vậy. Thì Tim không hiểu tại sao mà mỗi lần mà Tim thua là Tim cay cú ghê lắm. Đó là đúc kết từ nghiên cứu rất là kinh điển của quyển sách này. Cơ bản là chúng ta được di truyền từ tổ tiên. Caveman syndrome là ta thường nhạy cảm với sự mất mát gấp đôi so với cái ta đạt được. Nó ngắn gọn là ta thua độ 100.000 thì ta sẽ đau đớn gấp đôi so với cảm giác thắng độ 100.000. Đại loại như vậy. Ứng dụng của cái việc này là ta nên trả tiền trước cho cái thứ gì đó quan trọng để ta cảm thấy là mình không muốn bị mất tiền, nên ta muốn hoàn thành nó. Cho nên hãy áp dụng nó vào cái việc hình thành một thói quen mới. Đó là nếu bạn có chạy bộ buổi sáng, hãy tìm ra một người bạn và giao kèo với nhau rằng là nếu mà ai đó không chạy ngày hôm đó thì nộp cho người kia 20.000, 50.000 hay 100.000 gì đó. Và nếu 2 ngày hay 3 ngày chạy liên tục thì nộp 200, 300, gấp đôi gấp 3 lên để tránh bỏ liên tục số ngày chạy. Miễn có chạy là không trả tiền. Hoặc là bạn thấy có một cái hoạt động hoặc là cái công việc quan trọng nào đó bạn cần làm mỗi tháng hoặc là một tuần, thì bạn có thể đóng tiền thành viên đó luôn, chẳng hạn là đóng tiền gym 1 tháng luôn để bạn cam kết với việc tập gym. Hoặc là có một cái phần mềm nào đó rẻ tiền mà nó hay thì bạn mua luôn 1 năm luôn để bạn cam kết với nó luôn, chẳng hạn như vậy. Một cái tương tự như là loss aversion là peer pressure, áp lực ngang hàng. Theo học thuyết so sánh xã hội, con người mình, người tổ tiên là luôn có cái áp lực cạnh tranh với người khác trong cùng một cái bầy đàn để trở thành cái con khỏe nhất đàn, thông minh hay là chạy nhanh nhất đàn. Và ta luôn có xu hướng là đạt được cái địa vị hoặc là sự công nhận trong cái bầy đàn đó hoặc là từ người khác, và ta sợ mất cái lòng tự trọng, bản ngã, địa vị của ta. Cho nên rằng cách mình lợi dụng cái điều này là mình hãy tuyên bố cái mục tiêu nào đó của mình cho bạn bè hay là người thân của mình. Vì khi mà bạn tuyên bố mục tiêu, một kế hoạch của bạn rồi mà bạn không làm thì bạn cảm thấy bị quê, bị mất cái lòng tự trọng của bạn, nên bạn phải bảo vệ cái cam kết đó của mình bằng việc là hoàn thành cho bằng được. Rồi năm 2 đại học, Tim nhớ đó là Tim đang đi bộ từ trong trường Bách Khoa cơ sở 2 về ký túc xá. Tim có nói với thằng Đạt cùng lớp là kỳ 2 này ta sẽ được chia về 9 chấm, mà ta đi học một nửa thời gian thôi. Thì cuối cùng là kỳ đó Tim vẫn fail, thì không được 9 chấm như là kế hoạch của Tim mà sao học bổng NUS. Nhưng mà Tim được 8.27, nhưng mà coi như đó là một thất bại nhưng mà một thành công, đúng không? Tương tự Tim tuyên bố mục tiêu của mình rất là nhiều với các bạn cùng phòng ký túc xá hay là những người bạn thân, và nó giúp cho Tim một phần là động lực rất là nhiều để có thể hoàn thành những cái mục tiêu của mình ở đại học. Dựa hệ thống kê thì người ta nói rằng là bạn cố gắng nói được chỉ ít nhất là 3 người cùng biết được về những cái mục tiêu và kế hoạch ngắn hạn của bạn để bạn có thể dễ cam kết hơn với cái mục tiêu đó. Cho nên hãy cam kết với ai đó bằng việc là ta sẽ giảm được 2 kg trong 1 tháng tiếp theo, hoặc là ta sẽ nói được tiếng Anh 5 phút với người bản ngữ trong vòng 1 tháng nữa, kiểu 1 tuần hoặc là 1 tháng thôi, hoặc là tốt nhất là mỗi ngày, để ta có sự cam kết liên tục. Và mỗi ngày là cái thứ dễ tạo thói quen nhất, bởi vì mỗi ngày mới là cái thứ cơ bản để tạo thói quen. Chiến lược số 3 đó là tính sẵn có. Như Tim nói nãy giờ là não chúng ta luôn có xu hướng bảo tồn năng lượng, nên là thường lười trong việc suy nghĩ cũng như hành động, và thường chọn hay làm những cái thứ mà nó có sẵn. Và thường cái thứ mà liên quan tới thị giác của chúng ta, cái môi trường xung quanh của chúng ta thì nó thường được chúng ta prefer để làm hơn. Cho nên chiến lược là ta phải thiết kế ra cái môi trường xung quanh về mặt vật lý cũng như mặt công nghệ số nó phải gần gũi và nó phục vụ cho cái việc chúng ta
có được một thói quen mới hay là loại bỏ thói quen cũ. Quy tắc đơn giản là cái gì muốn làm á, người ta sẽ làm cho nó dễ thấy, đẹp đẽ, dễ làm, có sẵn. Cái gì không muốn làm thì loại bỏ nó ngay trong tầm mắt của chúng ta. Cụ thể là chúng ta sẽ dùng những cái visual reminder, những cái nhắc nhở thị giác. Xã hội hiện nào của chúng ta ngày càng theo cái quán tính của chủ nghĩa tiêu dùng và sự tiện lợi, đặc biệt là thừa mứa thông tin, và nó ngầm huấn luyện số đông loài người ngày càng lười, giảm ý chí, bớt chịu khó và bớt chủ động hơn. Cho nên theo quy tắc sự thường trực trong tâm trí, cái thứ gì mà chúng ta xem và nghe hàng ngày thì nó ảnh hưởng tới cái hành vi của chúng ta. Năm nhất đại học Tim biết được một sự thật cực kỳ quan trọng là chúng ta sẽ trở thành cái chúng ta xem và nghe hàng ngày. Môi trường là cái biến chúng ta trở thành. Tim rất sợ hãi, cho nên là Tim cực thiết kế cẩn thận thông tin đầu vào, từ báo chí, mạng xã hội cho đến thông tin nghe từ người khác trong môi trường của mình, sách mình đọc, podcast, video mình nghe. Và việc quan trọng mà Tim làm đó là Tim tạo ra những cái rào cản tích cực, sự bất tiện một cách cần thiết, less is more, để Tim tập trung vào làm, free up thời gian cho mình rảnh rỗi để có thể tập trung vào làm những cái việc quan trọng 20-80 nhất của mình, hoặc là thậm chí bắt đầu lên giường là để điện thoại đằng xa rồi, đăng ký môn học vào buổi chiều để buổi sáng mình rảnh rỗi, là một cái rào cản tích cực để mình không thể nào đi ra ngoài làm những cái việc mất tập trung được, mà mình tập trung để mình có thời gian và không gian và tâm trí để tập trung vào những cái việc quan trọng nhất. Ở mặt vi mô hơn thì mình thiết kế ra những cái thứ gần gũi mình thấy hàng ngày, từ cái sticker note hay là một cái câu trên journal của mình, hoặc là ở trên màn hình máy tính của mình. Lúc mà Tim đang đi học ở bên Ý thì để chạy bộ buổi sáng dễ hơn, dù là trời đang rất là lạnh, có khi âm độ, thì Tim đặt cái giày của Tim ngay chân giường để khi ngủ dậy Tim xoay người nhẹ một cái là chân của Tim chạm vào đôi giày, và Tim muốn mang đôi giày vô liền, là mang giày vô lỡ, và lỡ mang giày rồi á thì lo mặc cái áo vào và chạy ra ngoài đi chạy bộ đi. Tương tự là để có thể có thói quen đọc sách tốt hơn vào buổi tối trước khi đi ngủ, thay vì đi cầm điện thoại, để Tim cầm cái sách muốn đọc ấy thì Tim để cái sách mà Tim muốn đọc hoặc là đọc dở dang vào đầu giường hay là trên ngay cái gối luôn, để khi mà vào giường một cái thì Tim thấy cuốn sách đó và Tim nhắc nhở là đọc sách đó đi, hơn là cầm điện thoại. Để có thói quen viết journal thì trước khi đi ngủ Tim đặt cái quyển journal của Tim ngay ở trên cái bàn luôn, để Tim mở mắt ra, Tim ngồi vào bàn là Tim bắt đầu viết journal đầu tiên. Rồi để có thể bắt đầu ngồi thiền nhiều hơn thì Tim chọn ra trong nhà một cái góc đẹp, sạch sẽ, và buổi tối Tim clean chỗ đó trước, để mà sáng ngủ dậy thì thấy chỗ đó sẵn sàng đẹp đẽ rồi, để Tim muốn ngồi vào và Tim ngồi thiền sau khi chạy bộ về luôn. Thì điện thoại Tim thường là thiết kế cái màn hình chính lẫn màn hình chờ một cách tối giản. Những ứng dụng nào mình phải dùng và nên dùng hàng ngày thì mình để nó lên trang đầu, hoặc là thậm chí là để neo ở dưới ngay cái chỗ trang trạng thái luôn. Còn không, cái này mà mình không muốn dùng hoặc là mình ghét dùng mà mình không muốn dùng thì mình xóa luôn, hoặc là mình gom chúng lại và mình làm nó khó mở đi. Trên máy tính cũng vậy, mình hãy để cái màn hình desktop của mình ấy nó thật là clean, nó không có quá nhiều cái file rác hoặc là những cái folder rác. Mình sẽ 5S chúng một cách có hệ thống. 5S bạn có thể xem video của Tim về học HTPK để tham khảo nó. Rồi mỗi tối trước khi đi ngủ thì Tim thường lấy một cái sticker note ra, viết 2-3 điều quan trọng ngày mai Tim sẽ làm, và Tim dán thẳng vô ngay cái bàn làm việc hoặc là trên cái quyển journal của Tim, và đặt nó ở ngay trên bàn để khi ngủ dậy chạy bộ về thì xong cầm ra một cái là biết là mình cần phải làm việc gì. Đó là cái cách để mình giảm sự trì hoãn và tạo ra quán tính để làm việc nhanh hơn. Hoặc là việc học tiếng Anh thì Tim dán sticker note xung quanh nhà, những cái từ vựng mà Tim mới học được, hoặc là những cái mẹo nhớ những cái từ, hoặc là những câu chuyện, hoặc là những cái cụm từ mà Tim muốn học ngay. Hoặc là trên Google Chrome thì Tim cài một cái ứng dụng là Momentum để giúp cho Tim nhớ được những cái việc mà Tim cần làm, hoặc là thậm chí at least là cái wallpaper, cái hình nền của nó rất là đẹp, và những cái câu nó ở trên đó nó nhắc nhở Tim về những cái mục tiêu và những cái động lực mình để hướng tới là gì. Nên là mình phải thiết kế cái máy tính, cái điện thoại, cái không gian làm việc mình mỗi ngày thường xuyên đấy, cái nào mà mình muốn làm nó xuất hiện nhiều hơn thì mình để lên, còn không thì mình giấu hết nó đi, đừng để mình thấy nó. Thì mình thấy nó là mình mất tập trung, mình sẽ tìm cách để làm những thứ nhảm nhảm lặt vặt đó